Yo, chào mừng mọi người đã quay trở lại kênh của MCBAI. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người về một cái website AI vô cùng là hữu ích. Thì mình cũng muốn giới thiệu với các bạn về một cộng đồng có tên là AI Automation Club Plus. Thì đây là một cộng đồng dành cho những bạn nào yêu thích về AI này, về automation, về workflow automation, hoặc các bạn muốn build web bằng AI, hoặc làm affiliate marketing này, làm MMO với AI. Thì đây nó là một cộng đồng dành cho bạn. Trong cộng đồng này thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn tất cả những cái kinh nghiệm này, kiến thức này và những cái trải nghiệm của mình về AI, về automation đó. Và hơn nữa toàn bộ những workflow, những cái template của mình trên N8N đều sẽ được chia sẻ toàn bộ ở trong cộng đồng này luôn đó. Và rất là mong chờ những người đồng nghiệp sẽ đồng hành cùng mình ở trong cộng đồng này nhá. Thì giới thiệu qua một chút cho các bạn biết thì đây có website có tên là aiswap.com đó. Thì website này sẽ chia sẻ tất tần tật này, những cái công cụ AI mà hiện tại đang hot trên thị trường, cũng như là những cái công cụ AI mà mình đã và mình đang sử dụng thì mình đều sẽ list toàn bộ cái đấy ở trên này đó. Cái lý do mà cái website này nó được tạo nên ấy, một phần là vì mình muốn thử nghiệm cái vibe coding đó, code bằng AI hoàn toàn là cái nhất. Cái thứ hai là vì sắp tới là mình sẽ ra mắt một cái playlist review 1000 cái công cụ AI đó. Và trong mỗi một video thì mình sẽ review từng cái công cụ, và những cái công cụ đấy thì đều sẽ xuất hiện ở trên cái website này đó. Và trong cái website này thì không chỉ chia sẻ những cái công cụ mà các bạn sẽ còn có thể nhận được là những cái workflow N8N mà mình sẽ chia sẻ ở trên này đó. Đây sẽ là một cái cộng đồng, một cái website để chúng ta có thể là tìm kiếm được những cái tool AI mà có thể sử dụng được và sử dụng tốt. Chứ tại vì sao? Vì trước đây ấy, là mình cũng đã từng làm một cái website rồi, và thật sự là một cái website nó cũng tương tự như thế này, nhưng mình lúc đấy là mình cho rất là nhiều những công cụ AI vào, kể cả những công cụ mà mình chưa trải nghiệm cũng như là những công cụ mình trải nghiệm rồi, nên thành ra ấy, website đấy nó có vô vàn công cụ, nhưng để mà người dùng họ có thể là trải nghiệm được, họ có thể là sử dụng được, hay là họ có thể là dùng được nhiều, hoặc là không tốn quá nhiều chi phí để sử dụng các công cụ AI, thì cái đấy là mình thấy là chưa. Nên là trong lần này là mình quyết định là mình làm một website song song với việc là mình sẽ làm review cho từng công cụ luôn, để các bạn có thể là vừa vào này, các bạn có thể là vừa xem qua cũng như có thể là trải nghiệm qua đó. Thì đó chính là cái sứ mệnh của website này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi và xem qua về những cái tính năng và những cái rất là hay và thú vị ở trong website này nhá. Ok, đầu tiên thì ví dụ khi các bạn đăng nhập vào ấy thì thường nó sẽ ở chế độ là ở tiếng Anh đó. Thì đối với người Việt Nam chúng ta thì các bạn chỉ cần là chọn từ EN thành VN đó, thì toàn bộ những cái thông tin này sẽ chuyển thành tiếng Việt đấy, được chưa ạ? Thì ở trong phần này nó sẽ có phần là công cụ nổi bật, thì nó sẽ là những cái công cụ mà hiện tại đang được chú ý đến rất là nhiều và được có một cái số lượng người xem quan tâm rất là cao đó. Ngoài ra khi mà các bạn muốn xem nhiều cái công cụ hơn thì các bạn có thể là vào cái phần là xem tất cả ở đây đó. Trong này thì tổng hợp rất là nhiều những công cụ và nó sẽ chia theo cái category. Và hiện tại ở đây là mới chỉ cập nhật là 49 công cụ thôi, và nó sẽ phân chia theo category đó, phân chia theo category. Sắp tới thì nó sẽ còn rất là nhiều những cái category khác, nhưng mà hiện tại ở thời điểm bây giờ là mình chỉ list lên là 49 công cụ. Lý do ấy là đây đều là những công cụ mà mình đã trải nghiệm, đã sử dụng và dùng qua đó. Mình không muốn list lên những cái công cụ mà mình nghĩ là các bạn không thể sử dụng được, hoặc là các bạn sẽ tốn rất là nhiều chi phí sử dụng mà kết quả nó lại không được tốt đó, được chưa? Và trong mỗi một cái công cụ này, ví dụ sẽ có một vài những cái công cụ ấy là nó trong đó là nó đã có một cái mã khuyến mãi sẵn rồi đấy, ví dụ như một cái công cụ là template.io này, thì trong mỗi một cái công cụ ấy, ở phần này các bạn đôi khi các bạn sẽ thấy cái phần là mã ưu đãi đặc biệt đấy. Tiếng Anh nó cũng sẽ có tiếng Anh là phần special offer. Thì trong trường hợp nếu mà các bạn thấy ở đây nó có mã thì các bạn có thể sử dụng và áp dụng vào trong luôn khi các bạn mua hoặc là các bạn đăng ký gói nhá. Đó, thì đây nó là một cái quyền lợi dành cho tất cả các bạn. Hoặc là như kiểu công cụ là Clap này, nó cũng sẽ có mã khuyến mãi. Và sắp tới thì mình cũng sẽ cố deal với tất cả những cái công cụ này để có thể là xin được càng nhiều mã để cho cộng đồng của mình, cũng như là dành cho tất cả mọi người khi mà mọi người tham gia và sử dụng vào AI Suite Hub đó. Và hơn nữa là có một cái tiếng rất là hay trong cái phần là Tool Detail Tool, được chưa? Nó là cái phần là video liên quan đó. Các bạn có thể tìm được những cái video liên quan đến những cái công cụ này đó. Và sau này thì trong này cũng sẽ có một cái phần ở đây là cái phần video mà do mình review ở trong một cái mục ở bên trái này đó. Rất là mong chờ là trong tương lai mình sẽ review hết toàn bộ những cái công cụ ở trên website này để mọi người có thể là nắm bắt được nhiều hơn những cái thông tin này, và có thể hiểu hơn về công cụ và hướng dẫn cách sử dụng, làm sao để mình tối ưu nhất cái khoản chi phí khi đầu tư và sử dụng AI đó. Tiếp theo là trong cái phần này có phần là phần danh mục. Thật ra ấy, là cái phần danh mục này thì nó cũng giống tương tự như cái phần category ở đây này đó. Thì phần danh mục này ấy, là nó sẽ bao gồm tất cả những cái danh mục nào mà những cái công cụ kia nó đang ở đấy, như kiểu ChatGPT này,
đúng không ạ? Hoặc là AI writing tool này thì đây nó sẽ để đây hết. Đó. Cái thứ ba nó sẽ là quy trình tự động, nó chính là những cái workflow. Hiện tại thì ở trên web mới chỉ đang có là 3 cái workflow thôi, được chưa ạ? Và sắp tới thì mình sẽ cập nhật thêm khoảng độ đâu đấy khoảng độ 7 cho đến 8 cái workflow free nữa để cho các bạn. Thì trong cái phần workflow này nó sẽ có những cái workflow miễn phí và những workflow trả phí, và mình nghĩ là hầu hết nó sẽ là những workflow miễn phí thôi. Đó. Hơn nữa một điều rất là tuyệt vời là nó sẽ có một cái phần là bảng xếp hạng. Thì trong cái bảng xếp hạng này thì các bạn sẽ có thể biết được là đâu là những cái công cụ mà hiện tại đang được ranking cao. Đấy, đang được ranking cao. Thì các bạn có thể xem qua, có thể là lựa chọn một trong những cái công cụ ở đây. Đó. Đây sẽ là list 25 cái công cụ mà có cái ranking cao và được mọi người để ý tới nhiều. Thì mọi người có thể xem qua phần này để lựa chọn những cái công cụ mà được mọi người gọi là tin dùng. Đó, workflow cũng thế, nhưng mình chỉ có 2 cái trên cái bảng xếp hạng này thôi. Được chưa ạ? Đó. Và cái phần thứ ba này nó là cái phần dịch vụ. Thật ra thì cái phần này là cái phần mà ví dụ như các bạn nào mà mình có rất là nhiều bạn nhắn tin cho mình và liên hệ với mình để có thể là order những cái dịch vụ liên quan đến workflow, hoặc là liên quan đến dịch vụ là tạo voice AI theo package chẳng hạn, hoặc là bất cứ một cái yêu cầu gì liên quan đến xây dựng những cái workflow tự động hóa, thì các bạn hoàn toàn có thể lên trên này và các bạn click vào cho mình cái phần là khám phá mẫu ở đây. Các bạn chỉ cần điền thông tin của các bạn và chi tiết yêu cầu, thì trong vòng khoảng độ 6 đến 24 giờ là bên mình sẽ liên hệ với các bạn hoàn toàn tự động. Đó. Thì đây là một trong những tính năng mà mình đã code, nói chung là nó rất là nhanh thôi, đúng không ạ? Và một cái mà mình thấy rất là hay và mình nghĩ là trong thời gian sắp tới khi mà mình review về những cái công cụ AI thì mình sẽ sử dụng cái phần này. Đó, đây là cái phần là gợi ý cho bạn. Nghĩa là khi mà các bạn lên đây mà các bạn muốn trải nghiệm một công cụ AI nào đấy mà các bạn chưa biết là mình nên chọn công cụ nào, đúng không ạ? Thì các bạn có thể là các bạn sẽ vào cái phần là gợi ý cho bạn, tiếng Anh nó sẽ là pick for you. Thì cái phần này nó sẽ giúp cho mình là tự tìm kiếm cho mình một cái công cụ bất kỳ. Đấy, nó sẽ có là tìm đến tất cả, là các bạn sẽ chọn là chỉ công cụ đấy, hoặc là chỉ workflow, thì nó sẽ tự random cho các bạn. Mỗi một lần nó sẽ ra một công cụ nào đấy để các bạn có thể là trải nghiệm đấy. Đó. Ok chưa ạ? Tiếp theo thì sẽ là phần gửi công cụ và quy trình. Mình sẽ rất là biết ơn nếu mà các bạn nào mà ví dụ muốn đóng góp vào trong cái website của mình, ví dụ những cái workflow này hoặc là những cái AI tool, thì các bạn hoàn toàn có thể là gửi lên đây. Đó, các bạn chỉ cần là điền những cái thông tin của những cái công cụ này, hoặc là các bạn gửi thông tin của những cái workflow đấy, rồi mình sẽ duyệt qua. Nếu mà nó ok với website thì mình chắc chắn là mình sẽ approve và mình sẽ đồng ý và đưa trên website của mình. Và rất là cảm ơn những cái bạn nào mà đã đóng góp và chia sẻ cùng đồng hành cùng với cả AI Switch Up. Tất nhiên là trong tương lai thì các bạn sẽ có những cái quyền lợi cơ bản dành cho những người mà có gọi là có công đóng góp cùng với cả là mình vào AI Switch Up nhé. Tiếp theo là phần tính năng AI, và đây là một trong những cái phần là mình tâm đắc nhất. Đó, ở thời điểm hiện tại thì mình mới chỉ sử dụng duy nhất và cho phép mọi người tham gia và sử dụng, đó chính là cái phần là AI phiên bản, nghĩa là AI transcript. Thì các bạn hoàn toàn có thể lấy được cái transcript từ một cái link như kiểu là YouTube này, hay là như kiểu là từ TikTok này, Douyin này, hay là Facebook, thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng nó hoàn toàn là miễn phí trong thời điểm hiện tại. Đó, còn những cái tính năng như kiểu là kịch bản là các bạn có thể là paste vào đây một cái đường link bất kỳ và tùy chỉnh cái nội dung. Đây mình sẽ đăng nhập thử các bạn xem qua nhá. Đấy, đăng nhập thử ở đây thì trong cái phần này nó sẽ có phần là kịch bản video. Các bạn chỉ cần paste một cái đường link vào, ví dụ như bây giờ mình sẽ tìm một cái video ở trên TikTok đây chẳng hạn, đúng không ạ? Đây mình sẽ vào kênh của mình, và tìm một cái video TikTok bất kỳ. Mình sẽ tìm là cái video này đi, đúng không ạ? Mình sẽ vào đây, mình paste cái đường link này vào, mình vào phần continue customize, và các bạn chỉ cần là chọn cái nền tảng mà các bạn mong muốn là nó sẽ ra video cho mình. Ví dụ bây giờ các bạn muốn là vẫn là TikTok đi, giọng điệu đây nó sẽ có những giọng điệu khác nhau, thì các bạn đây là Gen Z thịnh hành này. Ok, tiếng Anh các bạn sẽ chọn một cái ngôn ngữ mà các bạn muốn đầu ra nó phải ra như thế. Ví dụ bây giờ mình muốn là tiếng Anh cũng được, hoặc là tiếng Việt đi, đúng không ạ? Phần định dạng kịch bản này thì nó sẽ có rất là nhiều cái mục ở đây. Hiện tại thì mình sẽ chọn là storytelling. Mình sẽ lập là kết hợp kể chuyện. Đó, chú thích thêm thì mình sẽ không bỏ qua, để mình sẽ gọi thêm một cái câu CTA là team mình đi, AI sẽ biến giấc mơ của chúng ta thành hiện thực. Đó, đến phần tạo kịch bản thì sau một lúc nó sẽ tạo cho chúng ta một kịch bản hoàn chỉnh dựa trên cái video vừa rồi. Đó, được chưa? Nó tạo ra một cái kịch bản dựa trên cái video vừa rồi, rất là hay và thú vị. Đó, thì đây là một trong những tiếng đầu tiên, nó là tiếng kịch bản video AI. Thì hiện tại là chỉ cho những bạn nào mà tham gia và gọi là điền một cái form request access ấy,
ban đầu ấy thì các bạn sẽ có cơ hội để tham gia và trải nghiệm tiếng Anh này. Thì tiếng Anh này hiện tại là chỉ đang trong cái bản gọi là bản beta thôi. Và trong thời gian sắp tới khi đây ngồi đây nhìn cái màn hình trống trơn này, lại lần nữa này, thấy video AI nó hướng dẫn xài Gemini này, trước là bát này, free cả năm này. Đó. Thì đây là một cái phần gọi là hiện tại là mình đang để ở với các cái model hiện tại là cái model thấp nhất thôi để là test và trải nghiệm. Còn xong ra sắp tới sau khi mà mình update mọi thứ hoàn chỉnh lên thì mình sẽ luôn luôn để cho mọi người một cái model cao nhất đó để mọi người có thể sử dụng được. Ok, thì đây là cái tiếng Anh đầu tiên và các bạn hoàn toàn có thể là sát trích bản hoặc là tải xuống TXT. Đấy, tải xuống TXT. Còn các bạn có thể tạo kịch bản khác chẳng hạn. Đó, dựa trên một cái video. Ok, cái tính năng tiếp theo AI ở trong website này nó chính là tính năng AI thử đồ. Đó, các bạn là có thể là chọn cái hình ảnh mà một hình ảnh bất kỳ một cái người cô gái hoặc là một cái chàng trai ở đấy, ví dụ đang mặc quần áo chẳng hạn, đúng không ạ? Thì mình sẽ tìm kiếm cái hình ảnh đây đi, đây màu áo đen đi, đúng không ạ? Và bây giờ sẽ tìm kiếm thêm một cái hình ảnh một cái áo thì nó sẽ là cái áo này. Đấy, từ rồi, ok, rồi mình tìm kiếm lại cái áo nhá, đây. Đó, rồi. Giờ mình sẽ có thể là chọn này, xuất ra 5 ảnh chẳng hạn, đúng không ạ? Tạo thử đồ. Thì liền tù tì nó sẽ cho mình là gì ạ? 5 hình ảnh cô gái thử đồ. Thì đây nó là cái phiên bản standard thôi. Đấy, phiên bản standard thôi. Đấy. Thì ở cái phiên bản này thì thật sự là mình thấy là nó cũng đã làm ra những cái hình ảnh nó cũng khá là tốt rồi, với cái chi phí rẻ hơn khá là nhiều. Đấy. Rất là ok, đúng không ạ? Và các bạn hoàn toàn có thể tải hình ảnh này xuống. Đấy, hoàn toàn tải những hình ảnh này xuống. Đấy. Rất là chân thực, đúng không ạ? Đó. Thì đôi khi là nó vẫn sẽ có phần sai số. Thì đây là đối với cái phần là standard. Đấy. Do tạo cho 5 ảnh này. Nhưng mà để ý các bạn thấy là hầu hết thì hoàn toàn là mấy cái ở trên này thì vẫn có cái rất là ok, đúng không ạ? Rất là đúng với cả cái tiêu chí ban đầu mà mình đặt ra. Đó. Tiếp theo là cái phần premium. Thì ở cái phần premium này thì mọi thứ nó sẽ ok hơn rất là nhiều. Đấy, ví dụ các bạn có thể chọn thêm cái phần image size như gọi là 1024 này, portrait này, landscape này, thì đây sẽ tùy thuộc phụ thuộc các bạn. Đấy, ví dụ mình vẫn là chọn square đi, đúng không ạ? Generate này. Thì các bạn vẫn đợi một xíu nhé. Trong riêng cái phần này ấy, thì các bạn chỉ có thể là tạo được một ảnh một thôi, tại vì cái chi phí nó sẽ cao hơn. Hiện tại thì cái phần là AI thử đồ này cũng vẫn đang chỉ ở trong trạng thái là early access thôi, nghĩa là các bạn sẽ phải điền vào trong một cái form để là được tham gia sớm cái tính năng này. Đó, vì là trong tháng sắp tới sau khi bên mình hoàn thành cái phần subscription thì mình có thể là công khai cho các bạn. Đó. Ok, cái phần tạo ảnh này sẽ lâu một xíu nhưng cái chất lượng ảnh khi đầu ra ấy, mình thấy là nó sẽ tốt hơn khá là nhiều đấy, nó sẽ tốt hơn khá là nhiều. Đó. Ok, thì đây các bạn thấy là cái phiên bản premium nó sẽ khác hơn một xíu, đúng không ạ? Nhìn cái ảnh thì nó sẽ thật hơn rất là nhiều. Đấy. Ảnh nó sẽ thật hơn rất là nhiều và nó sẽ nét hơn. Đó, nó sẽ nét hơn rất là nhiều. Đó. Các bạn thấy đây này. Phần áo thứ nó cũng có vẻ là vẫn chuẩn hơn, đúng không ạ? Đó. Thì đây là cái phần premium, đó là cái tiếng Anh thứ hai. Cái tiếng Anh thứ ba này sẽ là tiếng Anh phiên âm, nghĩa là các bạn thể từ một cái đường link, từ cái nội dung thì bạn có thể là lấy được cái phần là phần kịch bản của nó. Thì ở trong thời điểm hiện tại ấy, thì đối với các cái bản dùng thử thì ví dụ video nó ở ngôn ngữ nào thì nó sẽ trả về ngôn ngữ đấy, nên là cái phần là chế độ nâng cao này nhiều khi là nó sẽ không hoạt động ổn lắm. Tất nhiên là đối với cả một vài những cái video kiểu dạng video dài ấy, mà các bạn muốn chuyển đổi cái ngôn ngữ ấy, thì hiện tại là đối với những cái video dài thôi. Theo sẽ là phụ đề AI, nó là tiếng Anh là AI transcript. Nó sẽ giúp các bạn có thể là lấy được nội dung từ một video YouTube này, từ TikTok này, từ Douyin này hay từ Facebook. Ở thời điểm hiện tại thì mình cũng mới chỉ hỗ trợ cho các bạn về dạng gọi là video short thôi. Còn đối với video dài ấy, thì các bạn vẫn phải sử dụng được, nhưng các bạn sẽ không thể nào mà chuyển cái ngôn ngữ của nó được. Nghĩa là đối với những cái video khác ấy, khi các bạn có lấy được cái phần phụ đề thì các bạn sẽ có thể là chuyển sang bất cứ một cái ngôn ngữ nào. Nhưng mà đối với những cái video dài ấy, vì cái số lượng token nó rất là nhiều nên là các bạn sẽ cần phải sử dụng gọi là nguyên bản cái ngôn ngữ mà các bạn lấy trong video. Đó. Thì bây giờ mình sẽ lên Facebook này, mình sẽ tìm kiếm một cái thước phim, đúng không ạ? Thước phim mà kiểu dạng reel đi. Từ mình sẽ tắt tiếng đi để tránh nó bị kiểu to ồn quá ấy. Đó, thì mình sẽ tìm kiếm một cái video. Đây, mình sẽ tìm cái video này đi, được không ạ? Và bây giờ mình sẽ vào đây này, mình sẽ vào đây và mình cho tiếng Việt, được chưa ạ? Cũng không rõ là cái video này nó có tiếng hay không.
có nhá, tạo phiên bản này. Đó, thì ngay lập tức là nó sẽ tìm kiếm nội dung của cái video Facebook này và rồi nó sẽ trả cho mình cái kịch bản của video. Nó sẽ là nguyên bản những cái câu nói được sử dụng trong video, chứ nó chưa có tóm tắt hay là nó chưa dựa trên nội dung của cái video này đâu. Nếu mà các bạn muốn tạo ra kịch bản từ một cái video đấy thì các bạn có thể vào cái phần là kịch bản video AI. Thì hiện tại đây là một trong những tính năng mà đang được mở cho mọi người để mọi người có thể vào tham gia sử dụng và trải nghiệm. Đó, nội dung sẽ bao gồm rất là đầy đủ thông tin. Đấy, các bạn có thể hoàn toàn là sao chép hoặc là các bạn tải nó xuống, được chưa ạ? Và tính năng cuối cùng, tính năng phụ đề AI, thì đây là một trong những tính năng mà mình cũng khá là tâm đắc. Đây là những bạn nào mà ví dụ làm những cái nội dung như kiểu là review phim, hoặc các bạn muốn dịch những cái đoạn subtitle chẳng hạn, đúng không ạ? Ví dụ bây giờ mình có một cái nội dung như thế này và mình sẽ tải lên một cái tệp phụ đề. Đấy, tệp phụ đề như ví dụ như đây là mình sẽ có một cái tệp phụ đề là đây gì chẳng hạn. Đây, thì cái tệp phụ đề này nó sẽ tính cho mình, đúng không ạ? Đầu tiên là mình sẽ tải cái tệp phụ đề lên này và nó có là 3245 cái phụ đề. Phụ đề ban đầu là tiếng Trung. Đấy, thì mình có thể là mình thêm cái preview phim ở đây. Trong cái phần preview phim này thì mình có thể thêm là xem nào, phần phụ đề, đúng không ạ? Không biết cái phim ấy mình xóa đi chưa. Đây à, đây, ok, ví dụ như đây chẳng hạn, đúng không ạ? Mình có một cái phần phim như này. Đấy, thì tí nữa ví dụ bây giờ là mình sẽ ấn vào phần là bắt đầu dịch và mình có thể chọn ngôn ngữ mà mình muốn dịch sang. Đấy, ví dụ như có ngôn từ Việt chẳng hạn đi. Và ở đây là mình sẽ có một cái prompt tùy chỉnh, các bạn có thể sửa lại cái prompt này, các bạn để nguyên như này cũng được, không sao cả. Rồi khi các bạn ấn vào phần là bắt đầu dịch. Đấy, thì trong này mình sẽ có hai phần, một là dịch một tệp, hai là dịch nhiều tệp. Các bạn có thể dịch hoàn toàn là nhiều tệp cùng một lúc. Đó, đấy, rất là nhanh, đúng không ạ? Nó đã dịch được 60 từ rồi. Đấy, thì đây là dành cho những bạn nào làm những cái dạng như kiểu là các bạn đã có những cái file SRT, đúng không ạ? Khi mà các bạn làm những nội dung như kiểu review phim này, review truyện này, hoặc là làm về phim này mà các bạn cần có những cái file SRT mà hiện tại mà mình đang sử dụng chẳng hạn, đúng không ạ? Và mình muốn chuyển nó sang một cái ngôn ngữ khác nhanh chóng, thì đây là một cái công cụ dành cho các bạn với cái mức chi phí nó rất là hợp lý thôi. Đó, thì đây hiện tại cũng vẫn đang là một tiếng beta, thì nếu mà bạn nào cũng rất là quan tâm thì các bạn hoàn toàn có thể là vào đây và request cái đưa vào form để có thể là liên lạc với mình, và mình sẽ hỗ trợ là các bạn mở cho bạn request để các bạn có thể dùng thử và trải nghiệm nhá. Đó, rất là nhanh, đúng không ạ? Và các bạn hoàn toàn có thể là chỉnh sửa được cái nội dung mà mình đã sắp, hoặc là các bạn có thể là yêu cầu AI dịch lại chẳng hạn, hoặc là xuất song ngữ, nghĩa là xuất cái bản đã dịch cũng như là bản chưa dịch, hoặc là xuất những cái bản đã dịch chẳng hạn. Và thời gian để hoàn thành một cái file sắp có khoảng độ 3200 phút đấy như này, nó sẽ mất đâu đấy khoảng độ 3 cho đến 4 phút thôi. 3 cho đến 4 phút thôi. Để tiến độ bây giờ được 17% rồi, mà mới khoảng độ 30 giây, đúng không ạ? Mới khoảng độ 30 giây thôi. Và tiếp theo nữa sẽ là một cái page có tên là Specialized Agent. Thì đây là một cái page mà sẽ chia sẻ tất tần tật một vài những cái con bot GPT này, hay bot trên Click AI mà mình đã làm ra và mình muốn chia sẻ đến với mọi người để mọi người sử dụng những con bot này. Đó, rất là nhiều những con bot khác nhau, và sắp tới thì mình sẽ cập nhật thêm một vài những con bot khác để mọi người có thể là cùng vào truy cập và sử dụng hoàn toàn miễn phí, được chưa ạ? Ok, truy cập vào đó thì các bạn sẽ có thể là nhận được một cái lời chào mừng đấy, được chưa ạ? Ví dụ như mình để đây là MCP AI VN, đúng không ạ? Thì nó sẽ để là MCP AI VN Connected. Đấy, một cái rất là hay rồi, muốn gửi tới mọi người. Ở phía bên phải của mình ở đây, các bạn có thấy này, phía bên phải của mình đây thì là một cái phần để mọi người có thể là submit những cái tool lên chẳng hạn, hoặc là các bạn cũng có thể là gửi đến cho mình những cái lời feedback để mình có thể là đánh giá được cái trải nghiệm của các bạn. Thì rất là mong là những bạn nào mà đã truy cập trong website AI Switch App này thì có thể là dành tặng cho mình một cái lời feedback về có thể là trải nghiệm của các bạn, cách các bạn dùng nó bị lỗi ra sao, vấn đề gì đấy. Tại vì một cái web mà mình đã code hoàn toàn bằng AI ấy, thì đôi khi là trong cái quá trình nó vẫn sẽ ra một vài những cái lỗi rất là nhỏ và mình chưa thể kiểm soát được hết. Đó, thì rất là mong là các bạn có thể là dành cho mình một vài những cái feedback để mình có thể nâng cấp website này nó càng ngày trở nên hoàn thiện hơn. Và có thể trong tháng sắp tới thì mình cũng sẽ làm thêm một cái clip để chia sẻ về cho mọi người về cái hành trình mà mình đã tạo ra được một website mà gọi là đầy đủ những cái tính năng như này. Đó, và thường ấy là thi thoảng mình sẽ bật ở trên này một cái con bot chat. Đấy, nó sẽ hỗ trợ mọi người để tìm kiếm những cái công cụ, tìm kiếm những workflow và đặt một vài những câu hỏi liên quan đến cá nhân mình. Đó, hoặc là vì khi mà mọi người muốn tìm một cái công cụ đấy thì mọi người có thể vào cái phần search tool này, nó sẽ có rất là nhiều những công cụ để các bạn sẽ tìm kiếm được. Đó, nó có thể là preview cho các bạn được cái, ví dụ như các bạn muốn tìm một công cụ đấy, nó sẽ tự tìm kiếm cho các bạn dựa theo tên này. Đó, được chưa? Tìm kiếm rất là chuyên sâu luôn.
Đó, ok, là mình đã hoàn thành review full về website AISwap.com này của mình rồi. Đó, thì đây nó là một trong những cái tâm huyết, một trong những cái đứa con mà mình đã mất thời gian để có thể là tạo ra một sân chơi cho các bạn, một nơi các bạn có thể là cùng nhau vào và truy cập vào những cái công cụ AI mà thực sự hữu ích, thực sự là quan trọng. Đó, để chúng ta có thể tiết kiệm được thời gian, chi phí của mình. Nếu các bạn đang có hứng thú và các bạn đang muốn làm những cái hệ thống workflow automation tự động mà chưa biết cách làm ra sao, thì các bạn có thể tham khảo khóa học N8N Automation 101 này của mình. Thì đây là một khóa học N8N cơ bản từ con số 0 đến tự xây dựng những workflow tự động hóa chỉ trong vòng 2 tuần. Các bạn có thể làm chủ tự động hóa, xây dựng những hệ thống làm việc 24/7 ngay cả khi các bạn mới là một người mới hoặc các bạn không biết về code, thì đây là một khóa học rất là phù hợp cho bạn. Trong khóa học này thì có rất là nhiều quyền lợi cho những học viên của mình. Các bạn hoàn toàn có thể nhận được server chung để có thể trải nghiệm N8N của cộng đồng AI Automation Club Plus trong vòng 1 năm hoàn toàn miễn phí và với tài khoản riêng nhé, không phải tài khoản chung luôn, được chưa? Hơn nữa các bạn sẽ được nhận từ 13 cho đến 15 workflow mà bên mình đã hoàn thiện sẵn. Các bạn chỉ cần về là mang về setup một lần và dùng trọn đời thôi. Đó, và còn vô vàn những cái ưu đãi nữa thì rất là mong các bạn sẽ ở trong cộng đồng này. Và rất là đón chờ nếu mà bạn có nhu cầu thì các bạn có thể tham gia và nhấn vào đường link ở bên dưới phần mô tả nhá. Ok. Và rất là mong là sẽ được rất là nhiều sự ủng hộ từ tất cả những khán giả và tất cả những người mà hiện tại đang xem video này. Và rất là cảm ơn các bạn vì đã xem tận bây giờ. Đó, trong thời sắp tới thì mình cũng sẽ làm rất là nhiều những nội dung liên quan đến việc là build in public, nghĩa là mình sẽ công khai cái việc mà mình build những cái dự án lên trên này và chia sẻ về cái hành trình của mình. Đó, và thật sự một cái lời chia sẻ là để build lên một website như này thì mình cũng mất khoảng khá tiền. Đó, mất khá tiền. Nhưng để mà so sánh với cái việc là các bạn thuê một cái người bên ngoài mà build cho các bạn từ đầu đến cuối, front-end này, back-end này, các thứ, và cũng như được một cái giao diện như này thì thật sự là cái chi phí mà mình bỏ ra ấy, là nó thấp hơn khá đấy. Nên là đây nó sẽ là một cái trải nghiệm thực sự là tuyệt vời. Và cái việc mà build những cái website bằng AI ấy, mà để hoàn chỉnh như thế này đó, thì mình nghĩ là nó sẽ không còn xa vời nữa rồi. Đó, không còn thật sự nó dễ hơn trước rất là nhiều. Và mình nghĩ là trong khoảng độ vài tháng nữa hoặc là 1 năm thôi thì cách mà các bạn có thể là build những website như này bằng AI nó sẽ dễ dàng hơn tất cả luôn, thật sự rất là nhiều. Bây giờ nó đã dễ hơn lần trước rất là nhiều rồi, nhưng sau này nó sẽ còn dễ hơn rất là nhiều. Đó, ok, cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu mà các bạn thấy hay thì thú vị và các bạn muốn ủng hộ mình trong tương lai thì các bạn đừng quên cho mình một like, một subscribe và một comment dưới bên dưới nhá. Ok.